bạn cài đặt thì các bạn nhớ reset lại toàn bộ cái network trước đó. Chúng ta sẽ tìm phần network và reset password sau đó. Network reset như thế này. Sau đó chúng ta chỉ cần nhấn OK và chúng ta đợi máy reboot lại thôi. Này mình chỉ là ví dụ thôi nha. Rồi sau đó chúng ta sẽ có cái màn hình lại ngồi như thế này, và chúng ta cũng vào lại cái phần network. Rồi chúng ta vào vòng WLAN. Rồi setup wizard. Sau đó chúng ta sẽ searching cái wifi, đợi tí cỡ khoảng 1-2 phút gì đó. Rồi ở lúc này chúng ta chỉ cần chọn cái wifi và nhập password vào thôi, rất đơn giản thôi. Ở đây các bạn cần vào Google gõ cái router MSC L2701DW driver như thế này, và chúng ta bắt đầu tiến hành tải driver. Thì ở đây mình sẽ vào cái trang chủ của nó. OK nha. Thì mình ưu tiên, mình thì thích xài tiếng Anh hơn, còn các bạn thích thì các bạn xài tiếng Việt. Nhưng mà để cho giống cái bài hướng dẫn này, các bạn nên tải cái bài nên vào cái trang tiếng Anh nha. Ở đây chúng ta sẽ chọn cái Windows cho nó. Máy mình xài Win 10 64 bit, mình sẽ chọn như thế này. Mặc định nó sẽ tự auto chọn cho bạn luôn nếu mà các bạn cài trên cái máy đó. Còn nếu mà các bạn tải cái driver từ cái máy khác á, thì các bạn nên chọn đúng driver cho nó nha. Sau đó chúng ta nhấn OK như thế này. Rồi sau đó chúng ta sẽ tải cái phần đó là Full Driver Software Package. Đây là đầy đủ luôn, nó có cái tích hợp cái tính năng scan luôn. Còn mấy cái này nó chỉ có in thôi, và hoặc là nó thiếu tính năng nào đó. Thì ở đây chúng ta sẽ tải nó về nha. Đây chúng ta sẽ chọn cái ngôn ngữ đó là English đây, và tiếp vào đây nha. Rồi OK, và tải nó về thôi. Mình sẽ tiến hành in thử, test thử máy in bằng cái wifi, thông qua wifi chứ không phải là đi dây. OK, nó đang nhận được lệnh nó in rồi nè. OK chưa?
Rồi mình đã để sẵn trong cái này một cái tờ giấy để scan luôn này. Bây giờ mình sẽ test luôn cái hướng dẫn các bạn luôn cái tính năng scan luôn, rất là đơn giản thôi. Sau khi cài đầy đủ driver nó sẽ có cái mục đó là Browser Ulti. Rồi chúng ta chỉ cần mở lên thôi. Các bạn nhớ là cài phiên bản driver đầy đủ nha mới có nha. Còn mấy cái mà chỉ có driver không á là nó sẽ không đâu. Nó không có tích hợp với tính năng này đâu. Chúng ta sẽ vào phần Control và Advanced Mode. Nhấn OK. Rồi chúng ta sẽ chọn cái thứ 4, File. Ở đây chúng ta sẽ có rất là nhiều định dạng, nhưng phổ biến nhất là JPEG và PDF. Rồi chúng ta ở đây mình sẽ chọn cái JPEG thôi và nhấn Scan. Sau khi scan thì sẽ tự động nó mở cái folder luôn, các bạn không cần phải tìm đâu cả. Scan thì nó sẽ chắc chắn là sẽ lâu hơn là so với lại in nha. Rồi các bạn nghe tiếng động cơ không? OK. Đó, chúng ta sẽ có cái file scan. OK, chúc các bạn thành công. Mình là Cường IT. Nếu clip thấy hay thì nhớ nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Bye and see you next time. Your Spain is always